It's a real honor and pleasure to be with you today. I will say I am Arab and I lived in Canada, so it's very hot here. So I will be wiping myself from time to time, so forgive me for that. And first of all, a big congratulations to Eva and your wonderful group, Aexel Biomed, because Aexel Biomed has done a phenomenal job of organizing. Your communication has been outstanding, and this reflects how much you care about the right technology reaching the right doctors, and it's an honor to join you both in the talk today. Xin chào mọi người, thì thật sự là bác sĩ Fadi cảm thấy rất là vinh hạnh và rất là vui, và cũng gửi một cái lời chúc mừng đến chị Eva khi chị có tổ chức một cái buổi tiệc cực kỳ ấm cúng và rất là trang trọng như thế này, để có thể là chúng tôi sẽ cập nhật về những cái cải tiến mới nhất trên toàn thế giới từ InMode Aesthetic. Thì tôi là bác sĩ Fadi, thì tôi sống ở Canada, thì thật sự là rất là nóng, và trong một cái căn phòng như thế này thì tôi mong muốn là với những kinh nghiệm của mình sẽ có thể chia sẻ về những cái thực tế lâm sàng cũng như những cái ứng dụng để cho quý bác sĩ chúng ta có thể học hỏi và cập nhật nhiều hơn nữa về những cái kinh nghiệm cải tiến trong quá trình điều trị cho khách hàng của mình. I'm going to try to keep my messages for each slide very simple so we can get through this quickly. This first slide is meant to reflect that in general, patients today want less invasive procedures with better results. Trong cái ngày nay thì thật sự ra là tôi chỉ mong muốn là nói gọn cái bài chia sẻ của mình một cách ngắn gọn nhất và cũng cho mọi người có thể hiểu về tổng quan của ngành. Thì ngày nay khách hàng họ mong muốn tìm đến những cái phương pháp điều trị mà không có mất cái thời gian nghỉ dưỡng nhiều, nhưng mà họ lại trông đợi một kết quả nhiều hơn. And in the past, we didn't have options to offer patients which would give them very good results. We had the basic things that we all know: fillers, Botox, some laser machines. And when a patient came who had a little bit more aging and wanted a more significant result, the only option we were able to offer was surgery. The interesting thing about this portfolio, the InMode portfolio, and particularly Morpheus, but also to a certain degree EvolveX, is that it meets the needs of the gap population. The patients who don't want surgery but are not going to be satisfied with the basic treatments that we offer. It's sort of in the middle between requiring surgery and not requiring surgery. Thật sự ra trong cái trước đây, tức là chúng ta cũng thấy là qua một cái quá trình mà cái ngành thẩm mỹ ngày càng cải tiến, thì cái sự chọn lựa trong cái thời điểm trước thì khách hàng không có chọn lựa quá nhiều, bởi vì là chúng ta chỉ có thể can thiệp tạo hình bằng những cái kỹ thuật như là filler, Botox hoặc là xa hơn như những cái laser fractional. Tuy nhiên là ở cái mảng phẫu thuật thì nó lại gây xâm lấn khá là nhiều, cho nên là với cái công nghệ từ InMode thì nó tạo nên một cái gap, tức là chúng tôi kết nối được giữa những cái nhu cầu hiện tại của khách hàng đối với những khách hàng mà họ mong muốn trải nghiệm một cái tiết điều trị mà không có cần phải qua phẫu thuật mà vẫn có thể đạt được kết quả tốt, không cần mất cái thời gian nghỉ dưỡng quá nhiều. Và đó là lý do tại sao mà chúng tôi có mặt ở đây trong buổi tối ngày hôm nay để có thể cập nhật với những cái cải tiến từ công nghệ InMode, đặc biệt với Morpheus8. And when we talk about these treatments, we can apply them to the face, to the body, and also to the skin. Và khi chúng ta nói về can thiệp điều trị thì không chỉ gói gọn khi mà chúng ta có thể đem lại một cái hiệu quả điều trị cho vùng mặt, chúng ta cũng đem lại một cái can thiệp rất là tốt cho vùng cơ thể và ngay cả cho làn da của mình. The problem we see today is people and clinics try to focus on results in a specific area of the face. That is not our philosophy at InMode and not the way that we practice aesthetic medicine. When we practice aesthetic medicine, we treat the whole face and we look for an improvement in the overall emotional beauty of that face. Có một cái thực trạng ngày nay khi mà mọi người cảm thấy là cái ngành thẩm mỹ nó càng phát triển quá nhiều thì gần như là một vài cái trường phái là họ sẽ chỉ tập trung vào cái vùng mà mong muốn cải thiện thôi. Nhưng mà cái nguyên tắc cũng giống như là một cái kim chỉ nam trong những cái công nghệ mà khi InMode ra đời, đó là chúng tôi mong muốn cải thiện một cách toàn diện, tức là không phải vào một vùng hay là một cái khu vực nào đó ở trên cái vùng mặt hay vùng cơ thể, mà có thể đem lại một cái giải pháp tổng thể để tạo một cái sự tương đối, một cái sự hài hòa. Thì đó cũng là một cái chung và cũng là cái
xu hướng, và ngay cả đó là một cái lời để mà tôi có thể lúc nào cũng đem lại cái hiệu quả điều trị cho các khách hàng của mình. It's almost as if you take a house and you only fix the window. Các bạn cứ tưởng tượng khi mà mình xây nhà đó và mình chỉ sửa có cái cửa sổ thôi, thì nếu như mà mình điều trị một cái gương mặt mà mình chỉ tập trung vào một cái khu vực đặc hiệu thì nó cũng sẽ mang lại cái kết quả tương tự giống vậy. And that is why our portfolio has a very large and broad spectrum of applications. We are able to work on multiple problems at the same time to provide holistic solutions. Và khi mình nhìn vào một cái danh mục những cái công nghệ điều trị hiện tại mà InMode có thể mang đến cho thị trường điều trị thẩm mỹ, thì các bạn có thể thấy được là chúng tôi tạo nên một cái sự đa dạng, đa chỉ định, và chúng tôi từ cái đa chức năng, đa chỉ định và đa dạng này nó sẽ tạo nên một cái tiền đề để cho mọi người có thể tìm hiểu, mọi người có thể gắn kết cùng với InMode và từ đó chọn lựa cho mình một cái giải pháp phù hợp nhất. So we don't like these kinds of pictures that I'm going to show you now. These are pictures of people who have had too much of a certain treatment without any idea towards a balanced result. Thật sự ra khi mà tôi chia sẻ về những cái hình ảnh này thì đó không phải là một cái tiêu chí thẩm mỹ mà chúng ta đang ngồi đây và mong muốn hướng đến. Chúng ta mong muốn hướng đến một cái vẻ đẹp tự nhiên, một cái vẻ đẹp cân đối, một cái vẻ đẹp mà nó có được cái sự hài hòa một cách toàn diện, chứ không phải là một cái vẻ đẹp mà nó tạo nên mà mình thực sự mình cảm thấy là nó đơ và nó cứng như thế này. To start speaking about the face, we need to understand that aging of the face is not just volume loss. Khi mà mình thực sự mình hiểu về một cái tiến trình lão hóa thì chúng ta phải thực sự là nhìn nhận cái vấn đề lão hóa nó không chỉ nằm ở cái vấn đề là mất thể tích. The face has a suspensory network. It has a function within it that allows it to remain lifted. Trên một cái gương mặt của chúng ta thì chúng ta sẽ có những cái phần, những cái cơ quan nó rất là quan trọng để mà nó có thể đảm nhiệm những cái cử động, nó có thể đảm nhiệm những cái cảm xúc và nó tạo nên một cái hiệu quả là nâng. There is a name for the structure, I'll tell you in a minute, but when this structure becomes weaker as we age, we see that it's not just about losing fat, but what happens is the fat in the face begins to descend, begins to drop. Có những cái cấu trúc rất là quan trọng mà nó không chỉ liên quan đến cái vấn đề là khi mà mình lão hóa thì mất thể tích không, mà nó còn tạo nên một cái vấn đề là nó trùng nhão, nó chảy xệ, và tôi sẽ chia sẻ trong những cái slide sau cho mọi người xem. This structure is called the anchoring complex, and it exists everywhere in the face, from the skin all the way down to the bone. You have to think of it almost like a nail that you hang the picture on the wall. Chúng ta phải tưởng tượng về cái cấu trúc nguội của những cái lớp da, của những lớp dưới da ở bên trên một cái gương mặt, nó sẽ hiển thị giống như một cái thân cây vậy đó. Và chúng ta phải hiểu được là cái cấu trúc nào nó thật sự nó đóng vai trò một cái neo, để mà khi mà mình can thiệp những cái vấn đề điều trị thì mình thật sự là mình sẽ phải cố định, mình thật sự mình phải sửa chữa những cái vấn đề thương tổn tại những khu vực đó. So the wall is the bone. This is the coat hanger, that's your face. There is an anchoring complex in the face that works like a nail. This, as we get older, gets weaker. And that's why we begin to show signs of aging. Khi mà chúng ta lão hóa thì các bạn sẽ hình dung rõ hơn qua cái hình ảnh này. Với cái cấu trúc xương nó sẽ là một cái neo, và những cái cấu trúc lớp da bên ngoài, từ cái lớp biểu bì cho đến lớp bì và lớp mỡ dưới da, nó hoàn toàn là nó sẽ bám ở trên cái cấu trúc xương như thế này. Và lão hóa rồi nó sẽ là diễn ra theo một cái quá trình lão hóa toàn diện từ trong ra ngoài. The beautiful thing about Morpheus technology is, in addition to treating skin and to targeting fat, it is able to improve this fibroseptal network, the FSN, the anchoring complex. So this is before, this is after we treat. This is what happens with the fibroseptal network, which gives you amazing remodeling and tightening of the skin. Khi mà tôi đang chia sẻ đây về cái công nghệ Morpheus8 thì rõ ràng là mọi người có thể thấy những hình ảnh này. Chúng ta không chỉ có thể tác động vào cái cấu trúc lớp da,
mà còn có thể tác động vào cấu trúc mô mỡ, và một cái vấn đề quan trọng nhất đó là những cái dải xơ nó liên kết giữa cái mô liên kết ở dưới da và cái tổ chức mỡ dưới da, nó sẽ được kết dính và nó tạo nên một cái hiện tượng là có thể kích hoạt tăng sinh, và từ đó đem lại cái hiệu quả là tái tạo và trẻ hóa. This is how we accomplish it, through Morpheus. And Morpheus is not just any regular radio frequency microneedling technology. Và với công nghệ Morpheus8 thì hoàn toàn không phải chỉ là một cái công nghệ sóng tần số vô tuyến đơn thuần, mà chúng ta có thể làm được rất là nhiều những cái chỉ định với công nghệ này thông qua những cái đầu điều trị khác nhau. It is much more powerful than any other system. I'll explain to you now why that is. And you have a variety of pins that you can use. You have 24 pins for the face and for scars and for skin. You have 12 pins for the eye and the mouth. You also have 40 pins for the body. And there's a special tip called resurfacing tip, which can be used to improve certain pigmentations and some superficial problems. Ở đây thì lý do tại sao tôi lại trong các kinh nghiệm lâm sàng của mình, tôi đánh giá Morpheus8 đang được xem là một cái công nghệ mà tôi ưa thích nhất, và nó nổi trội hơn hẳn so với tất cả những công nghệ thẩm mỹ sử dụng AF hiện tại ở trên thị trường. Bởi vì là khi mà các bạn có thể hiểu về cái vấn đề mà mình đang điều trị và khu vực mà mình điều trị, thì mình sẽ chọn lựa những cái đầu tiếp khác nhau. Sẽ có những cái đầu tiếp như là 12 pin thì nó sẽ sử dụng cho những cái vùng khu vực mà mình mong muốn cải thiện nhỏ, như là vùng quanh mắt nè, hoặc là vùng quanh môi. Có những cái khu vực lớn hơn như là chúng ta mong muốn là cải thiện về cái độ săn chắc hoặc cấu trúc da, thì mình có thể sử dụng cái đầu là 24 pin, trong khi cái đầu 40 pin thì để điều trị là trẻ hóa cái vùng cơ thể. Ngoài ra thì với công nghệ Morpheus8 thì rất là đặc biệt, chúng ta còn có thêm một cái đầu tiếp để tái tạo là resurfacing. Thì cái đầu tiếp này á, nó sẽ chủ yếu là nó có thể đem lại cái hiệu quả để điều trị đặc hiệu trên những vấn đề liên tục sắc tố. And what happens when we deliver this energy into the tissue is something called coagulative necrosis. This means that the tissue gets injured. And when the body repairs this injury, it improves the collagen and the elastin. Và cái cơ chế thực tế của cái công nghệ này nó sẽ kích hoạt một cái tiến trình gọi là hoại tử quang đông. Và với một cái tiến trình này, từ đó nó sẽ làm biến tính cái collagen, và cái tiến trình lành thương của cơ thể chúng ta, từ đó nó sẽ kích hoạt việc tái tạo collagen và elastin, và đem lại một cái hiệu quả trẻ hóa, tái tạo và đàn hồi da rất là tốt. The other systems on the market are unable to create a significant power in the tissue because, and I'll tell you in a second, go ahead. So với những cái công nghệ khác AF trên thị trường thì hoàn toàn không thể nào đem lại một cái hiệu ứng quang đông mô mà nó mạnh mẽ như là công nghệ Morpheus8. Thì tôi sẽ lý giải bây giờ cho tất cả quý bác sĩ chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về cơ chế của công nghệ này. All the other systems consist of a row of positive needles, and next to it is a row of negative needles. And when you deliver the pulse, the energy travels from this positive needle to the negative needle, creating a very, very small signal, a very small pulse in the tissue. Not very different than regular microneedling. Trong cái hình ảnh này thì khi mọi người nhìn thì mình sẽ rất là hiểu là với những cái công nghệ Microneedling AF ở trên thị trường sử dụng cái kim cực nhỏ, thì với cái độ sâu thâm nhập nó thấp hơn thì nó không có khả năng nó làm nóng vùng, và cái tần số cao khi mà mình sử dụng những cái kim thì nó sẽ dễ dẫn đến những cái tổn thương cơ học nhiều hơn và ít tạo cái lượng nhiệt. Thì mình sang cái ảnh bên trái là một cái so sánh rất là rõ, thì cái mật độ kim của Morpheus8 thì nó đem lại một cái hiệu quả là giảm những tổn thương cơ học, và cái độ sâu thâm nhập nó sẽ cao hơn, từ đó nó cho một cái tác động là làm nóng cái vùng của chúng ta nó mạnh mẽ hơn, và cái hiệu quả cuối cùng là hiệu quả điều trị nó sẽ đạt được rõ rệt hơn rất là nhiều. That's why we call it a low ablative index RF microneedling. If you were to try to use this to ablate fat, you're not going to get anywhere. You're not going to get a result. It's not powerful enough. Và đó là lý do tại sao mà chúng tôi gọi đây là một cái công nghệ mà sử dụng Microneedling AF với cái cường độ phân lớn rất là thấp. This is Morpheus. Instead of having the return electrode next to the other needle, the return electrode is all the way at the back, at the base. Và khi mình nhìn
nhìn cái hình ảnh mô phỏng này á, thì mình sẽ thấy là cái công nghệ Morpheus8 là cực kỳ tiên tiến, bởi vì là cái vùng làm nóng nó sẽ được khép kín và qua một cái phổ mà nó tác động xuống ngay được đúng vào cái mô đích thì nó cho chúng ta được một cái hiệu quả tác động nhìn một cách chính xác ở bên dưới mô da. You get as a result a very powerful signal. And you can get in that signal ablation, so the tissue evaporates, which means you can melt fat. You have around it coagulation, which means you can also remodel the fibroseptal network and remodel the skin. Và trong cái hình ảnh này thì chúng ta sẽ thấy được là cái năng lượng khi mà chúng ta sử dụng những cái đầu kim và điện cực bên ngoài đặt ở trên bề mặt da, nó sẽ mang đến 3 tác động trong cùng một lúc, đó là tác động đốt, quang, đông cùng với là nóng. Thì chúng ta sẽ thấy được là với 3 tác động như vậy thì nó sẽ tạo nên một cái tác động là cái vùng co nó sẽ rất là lớn và làm nóng ở dưới mức hoại tử ở khu vực mà chúng ta điều trị, đem lại cái hiệu quả là tăng sinh, collagen, elastin đồng nhất và hiệu quả hơn rất là nhiều so với những cái công nghệ AF truyền thống. So how do I think about this? My name is Fadi, F-A-D-I, and so I developed a concept called the Fadi on how to use this technology. And I'm going to take you through this now because you can use Morpheus for different indications. You can use Morpheus to treat fat in a young patient, in the double chin, along the jaws. You can also use it to improve skin and lift the neck and lift the face. You can also use it to treat acne, stretch marks, excessive sweating. The signal is very powerful. But the beauty of the technology is you can change the parameters of the treatment and accomplish different things. And the way to think about it is the Fadi. Tên của tôi là Fadi, cho nên là tôi thì rất là mê cái công nghệ Morpheus8. Cho nên ra tôi có một cái concept khi mà sử dụng công nghệ Morpheus8, đó là các bạn hãy cứ áp dụng nguyên tắc Fadi. Thì lý do tại sao tôi lại gọi là nguyên tắc Fadi, đó là vì cái công nghệ này tôi mê. Lý do tại sao mà tôi lại mê nó đến như vậy? Bởi vì là trong cái phòng khám và trong cái quá trình thực hành lâm sàng của tôi thì tôi cảm thấy được là tôi có thể điều trị rất là đa dạng với đa dạng chỉ định. Ví dụ mình mong muốn điều trị ở cái vùng nọng cằm, mình mong muốn cái cằm của mình nó thon hơn, cái vùng đường viền hàm nó săn chắc hơn, thì tôi có thể điều trị linh hoạt chỉ bằng cách là mình thay đổi tần số thôi. Ngoài ra thì với công nghệ này thì các bạn có thể điều trị rất là hiệu quả trên tình trạng mụn nè, rạn da nè, tình trạng tan tiết mồ hôi ở những cái vùng như là vùng dưới cánh tay, hoặc là ngay một cái chuyện đơn giản là chúng ta mong muốn là nâng thôi, nâng cơ hoặc là nâng cái phần da lên, thì mình cũng có thể điều trị rất là phong phú với công nghệ này. Thì khi mà cứ nghĩ đến Morpheus8 thì các bạn cứ nghĩ đến nguyên lý Fadi. There are two types of modes on Morpheus. The first mode is called fixed. For the face I'm speaking. There are two modes for the face, fixed, and the second mode is cycle. Fixed means when I press on the foot pedal and the needles emerge out of the tip, they stay in the skin and continue to deliver pulses as long as I'm engaging the foot pedal. With the cycle mode, even if I continue to press the foot pedal, the needles will come in and pop back out, then back in, back out, as long as I'm engaging with the foot pedal. What that means is in fixed mode, your RF signal is longer. With cycle mode, your RF signal is shorter. Như vậy thì với cái thông số của Morpheus8 thì tôi sẽ giải thích một tí xíu. Thì chúng ta sẽ có hai cái chế độ xung. Một cái chế độ xung là cố định và một cái chế độ xung gọi là xoay chuyển. Thì như thế nào là cố định? Khi mà chúng ta đạp cái bàn đạp để phát xung á, thì những cái đầu kim nó sẽ tác tích vào trong cái khu vực mà mình điều trị tại cái độ sâu mà chúng ta sẽ điều chỉnh, và cái năng lượng từ đó nó cũng sẽ được đưa xuống dưới cái bề mặt mô da. Trong khi cái chế độ điều chỉnh là một cái chế độ khi mà chúng ta đạp cái bàn đạp để mà phát xung, thì cái đầu kim nó sẽ tác tích xuống cái vùng da và sau đó nó sẽ quay trở lại như cũ và nó lặp lại cái động tác như vậy. Thì á, với cái chế độ cố định, phát xung cố định á, cái năng lượng chúng ta nó sẽ phát ra nó dài hơn so với cái chế độ mà chúng ta tùy chỉnh. Thì như vậy thì các bạn sẽ rất là linh động trong cái ứng dụng điều trị tùy theo cái chỉ định mà mình đang thực hiện điều trị trên khách hàng của mình. As a result, if you think about it, the fixed mode, which gives a longer RF signal, means it delivers more ablation.
And when it delivers more ablation, it's an excellent mode to melt fat. So the F is, do I choose fixed or do I choose cycle? Ở đây trong một cái khi mà chúng ta thực hiện cái chế độ fix, gọi là cái chế độ cố định, thì chúng ta sẽ thấy được là với cái chế độ cố định thì cái năng lượng phát xung của AF nó sẽ dài hơn, và vì cái năng lượng phát xung của AF nó sẽ nhiều hơn, lâu hơn như vậy á, thì nó sẽ đem lại cái hiệu quả là đốt được cái mô mỡ. Thì khi mà chúng ta nghĩ tới hiệu quả là các bạn muốn giảm mỡ thì các bạn sẽ hiểu được là mình sẽ rất là rõ ràng chữ F nó đại diện cho chữ fat, nó đại diện cho chữ fix, thì mình sẽ chọn fix hay là chọn cycle ạ? If I choose if I choose fixed versus cycle, it depends on the A. If the A is adiposity, which is fat, or am I treating skin? If I'm treating fat, automatically I'm going to choose fixed mode. If I'm treating skin, I don't want to deliver long RF signal. I want to develop short ones to create more coagulation to improve the skin, not ablation. And therefore I'll choose cycle. Khi mà trong cái công thức Fadi hay còn gọi là nguyên lý Fadi, khi mà chúng ta sử dụng cái công nghệ Morpheus8 thì rõ ràng là với một cái chế độ phát xung cố định thì nó cho một cái trường năng lượng AF nó dài hơn, nó lâu hơn, nó nhiều hơn. Thì chúng ta sẽ thấy là với một cái trường năng lượng dài hơn, nhiều hơn như vậy thì nó sẽ tác động chủ yếu là trên cái mô mỡ, và nó sẽ liên quan đến vấn đề các bạn sẽ chọn lựa là adipose, tức là cái mô mỡ hay là lớp da. Nếu mà mình thực sự mình muốn điều trị giảm mỡ thì chúng ta sẽ chọn chế độ fix, tức là chế độ xung cố định. Trong khi cái điều trị sang chất da trẻ hóa thôi thì chúng ta sẽ hoàn toàn không mong muốn đem lại có hiệu quả cắt đốt, và lúc này mình sẽ chọn qua cái gọi là một cái tác động quang đông. Thì với một cái tác động như vậy thì chúng ta sẽ chọn một cái chế độ mode của Morpheus8 là chế độ tùy chỉnh là cycle. So A will then determine my D, which is depth. If I'm treating fat, I'm going to treat it at deeper level than if I'm treating skin. 3 to 4 millimeters for fat in the face, 1 to 2 millimeters for skin. Và với cái chữ A lúc này nó sẽ tương thích với cái chữ D, tức là cái độ sâu. Chúng ta sẽ đánh giá về cái độ sâu tác động điều trị trong trường hợp mà 3 hoặc 4 mm dưới da thì chúng ta sẽ mong muốn là tác động để đem lại cái hiệu quả là giảm mỡ. Trong khi là trẻ hóa da thì chúng ta chỉ cần phải tác động ở cái độ sâu là khoảng 1 cho đến 2 mm dưới da thôi. The last thing I choose is intensity. That's the energy. That's how many pulses I deliver in each spot, and that's how many passes. If I want to target fat, I'm going to use high energy. I'm going to stack because I'm using fixed mode, right? So when I press, the needles will enter the tissue and it will deliver the pulses as long as my foot is on the pedal. So I'll stack 2 or 3 pulses. So the needles will go in and it'll be boop, boop, boop. So that's 3 pulses of RF in that spot of fat, so I know I got good ablation. Whereas if it's skin, I'm going to choose cycle, and I'm going to choose lower energies, and I'm not going to stack. I'm going to do single pulses, but multiple passes to create micro-injury zones in the skin to get tightening. Với cái chữ I cuối cùng đó là rất là quan trọng khi mà chúng ta sẽ chọn cái cường độ hay còn gọi là năng lượng khi chúng ta điều trị, thì sẽ tùy theo cái lớp mà chúng ta mong muốn can thiệp, là chúng ta mong muốn can thiệp vào lớp mỡ hay lớp da. Trong trường hợp các bạn mong muốn là cắt đốt cái mô mỡ thì cái năng lượng của mình khi này mình sẽ chọn chế độ là chế độ cố định, là chế độ fix. Thì với cái chế độ fix thì chúng ta sẽ chọn cái năng lượng cao hơn, và với cái việc phát xung là chúng ta sẽ phát từng cái xung đơn. Và thường là cái nguyên tắc điều trị của tôi thì tôi chỉ cho cỡ khoảng là 3 cái độ lọc xung thôi, tức là mình cho cái xung nó lặp lại cỡ khoảng 3 lần. Trong khi mà mình điều trị trẻ hóa da thì cái cách thức mình điều trị mình sẽ chọn chế độ là cycle, tức là chế độ tùy chỉnh, và cái năng lượng lúc này tôi chỉ cần năng lượng thấp xung đơn, và lúc này mình sẽ thực hiện là multiple pass, tức là lặp lại nhiều pass. Thì cái mục tiêu chính là mình sẽ tạo nên một cái vi tổn thương ở trên da để nó có thể kích hoạt cái tiến trình tăng sinh cái collagen bên dưới da. Thì đó là cái mục tiêu mục đích mà chúng ta can thiệp cái điều trị tùy theo cái chỉ định. This patient has only skin, no fat. Khi mà mình đánh giá khách hàng này thì hoàn toàn cô ấy là chỉ có da thôi chứ không có mỡ. Does everyone agree? Yes. Okay. This is after one treatment of the following parameters.
Is it fixed or cycle? It's skin. It's cycle. I can do some fixed as well because that skin is very thick. So I can target it by ablating that dead skin. But it's mostly cycle. It's skin. So my depth is going to be 2 and 1. But because that skin is very thick, I actually did a little bit of 3 as well. And the intensity was 30. And I did single pulses, no stacking, multiple passes, 1 session. Và trên cái case này thì cái cô này thì rõ ràng mọi người đánh giá thì chúng ta cũng cùng đồng ý với tôi, đó là chỉ có da thôi. Và vì chỉ có da thôi cho nên tôi sẽ chọn chế độ là cycle thay vì chọn chế độ fix. Và với cái độ sâu tác động thì tôi sẽ tác động điều trị là 2mm, sau đó là follow bằng cái đầu kim là 1mm. Tuy nhiên là vì cái độ dày da nó khá là dày, tuy nhiên trên cái case này thì mình có thể linh động, mình sáng tạo một chút, thì mình có thể kết hợp với cái chế độ fix và mình chỉ cho một cái xung đơn thôi. Thì case này sau khi cái cường độ mà mình sử dụng năng lượng là 30W single pulse và mình cho lọc xung là cỡ khoảng 3-4 cái passes thì mình có được cái hiệu quả sau cùng như thế này. We can do more treatments now, and we will. We've planned more treatments for her. This is fat, not skin. There's skin as well, but the main problem is fat. Agree? Yeah. It's fat? Okay. So she has some skin. We'll treat that differently, but she has mostly fat. So I'm going to use fixed for the fat. I'm going to use the A because it's adiposity, so I'm going to use fixed. I'm going to do deep 4-3, but I'll also do 2-1 to improve her skin in the same area. But the goal is 4-3, high energy, stack of 2, multiple 2 passes. Và trên cái case này là một cái case khác, rõ ràng là cô ấy gặp cái vấn đề là bị mỡ lòng thòng và mỡ vùng mặt khá là nhiều. Thì chúng ta sẽ xác định luôn vấn đề là với cái tình trạng của mỡ như vậy thì mình sẽ chọn chế độ fix. Và với cái chế độ fix thì mình sẽ chọn cái đầu kim là 4mm, 3mm. Tuy nhiên thì với bác sĩ Fadi thì ông vẫn mong muốn là có thể đem lại cái hiệu quả trẻ hóa da trên cái case này, thì mình kết hợp thêm với cái đầu là 2mm và 1mm. Cường độ thì chắc chắn là nếu mà mình mong muốn giảm mỡ thì mình sẽ chọn năng lượng cao 45W và mình sẽ theo cái chế độ stack hai xung, và từ đó là mình sẽ đi theo cái 2 đường lọc xung là 2 pass. Thì sau cùng chỉ sau có 1 lần điều trị thôi. You can combine with anything you want. Lasers, fillers, biostimulants, threads in the same session. This, Morpheus, diluted radius. 2 sessions. Cái điều mà tôi thích nhất khi mà tôi ứng dụng Morpheus8 trong tại clinic của mình đó là tôi kết hợp với tất cả những cái phương pháp điều trị khác, từ căng chỉ, filler cho tới những cái phương pháp điều trị như laser, và trong cùng một lần điều trị mình có thể thực hiện kết hợp được như vậy. Thì đây là một vài case mà tôi kết hợp. Case trước đó là Morpheus kết hợp với lại radius, và case này là Morpheus kết hợp với lại căng chỉ. Sorry, she's smiling in the after picture. I kept telling her, don't smile, and she kept smiling more. But this is 1 Morpheus, 1 threads. Trên case này thì tôi chỉ thực hiện một lần điều trị với Morpheus và một cái tiến trình căng chỉ thôi, rất là trẻ luôn. Look at the improvement under her eyes. Các bạn nên nhìn kỹ cái sự cải thiện cực kỳ rõ ở khu vực vùng dưới mắt của khách hàng này. This is 2.5 months after the treatment, so this is not edema. Đây là cái kết quả là 2 tháng rưỡi sau khi điều trị là hoàn toàn không có sưng nề hay bị tụ máu sau khi người ta can thiệp điều trị cái khu vực nhạy cảm là vùng da quanh mắt. So we have many applications for aesthetic purposes, but we have more than that. I use Morpheus a lot to treat acne and acne scars. Chúng ta thật ra là có thể mở rộng cái chỉ định điều trị với Morpheus8, và trong kinh nghiệm của tôi thì tôi thích biến tấu, tôi thích sáng tạo và cải tiến với công nghệ này. Và một trong những chỉ định tôi luôn luôn thực hiện với Morpheus8 đó là chỉ định điều trị cho tình trạng da mụn và sẹo mụn. I'm a surgeon, so I keep my thinking very simple. I'm not very smart. Simple. So we know acne is complicated, many causes. It's a chronic disease. You cannot cure adult acne. Often, we were speaking earlier, acne and rosacea are actually the same condition in adults. This has been a phenomenal treatment for my population.
You could say to me, why? I'll just give them isotretinoin. Isotretinoin, what is it called in Vietnam? Accutane? Accutane? Roacutan? Okay. So you can do that, but 1/3 of your patients will not have a response. 55%, half of them, they're going to have the acne back in less than 5 years. And it doesn't do a lot for scars. It helps, but not by much. Và trong cái tôi là một cái bác sĩ phẫu thuật, cho nên là cái nguyên tắc của tôi đó là tôi tiếp cận cái vấn đề nó rất là đơn giản. Chúng ta sẽ hiểu được là về bác sĩ da liễu thì chúng ta sẽ hiểu tình trạng mụn nó là do rất là nhiều nguyên nhân, rất là nhiều cái yếu tố. Tuy nhiên là khi mà mình xét cái vấn đề nó đơn giản hơn thì chúng ta sẽ thấy được là cái việc tiếp cận bằng điều trị mụn trước đây khi mà chúng ta sử dụng isotretinoin thì khoảng là 1/3 cái trường hợp thì nó không có đáp ứng với thuốc. Trong khi là hơn 50% thì nó sẽ bị tình trạng tái phát ở dưới 5 năm, và khoảng là 30% thì chúng ta chỉ thấy cái sự cải thiện trên cái sẹo mụn nó rất là ít thôi. Thì vì những cái vấn đề chúng ta phải đối mặt khi mà mình sử dụng thuốc trong quản lý cái tình trạng da mụn, thì tôi đặt ra cái câu hỏi là khi mà mình kết hợp với Morpheus thì chúng ta đạt được những cái hiệu quả như thế nào? Whereas with Morpheus, what we found, and we did the analysis on this, it's getting published in the Aesthetic Surgery Journal in September of this year, that very few don't have a response, less than 5%. Majority of them have remission for many years, a few relapse, but if they maintain treatments, they usually don't. And it's excellent in improving early scars. It almost eliminates them, almost, the red ones, okay? Và khi mà tôi ứng dụng trong những cái case lâm sàng của mình và mình kết hợp sử dụng Morpheus cùng với cái liều mà isotretinoin liều thấp thì mình sẽ thấy được là mình đem lại kết quả cực kỳ khả quan cho khách hàng. Thì mình không những là mình kiểm soát được cái tỷ lệ tái phát mụn, mà cái vấn đề quan trọng nhất là 90% khoảng khách hàng của tôi thì cải thiện rất là rõ rệt trên cái vấn đề sẹo mụn. You can anesthetize them topically for 40 minutes. Some doctors use nitrous oxide. Some doctors give benzodiazepines. In my patients just get, my clinic, my patients just get topical for 40 minutes and they do just fine. Trong cái khi mà mình thực hiện những cái case mà mụn viêm với cái công nghệ Morpheus8 thì kinh nghiệm của tôi thì thường là tôi chia sẻ luôn là tôi chỉ có cho khách hàng ngủ tê thôi. Ngủ tê trước khi làm cỡ 40 phút là mình sẽ có thể thực hiện cái tiến trình này một cách khá đơn giản. Acne is mostly a skin problem, so I rarely use 3 millimeters, but they made me put that in because of the American population. They're very obese. I never treat more than 2 millimeters most patients, 1 to 2. Low energy, cycle mode usually. Sometimes I'll do fixed if there's a lot of cystic acne because I want to try to ablate the sebaceous gland. But you have to be very careful using fixed at 3 millimeters because you may end up melting fat in the face. You don't want that. You want to melt fat here, but not up there. Okay, so just be careful about the settings that I gave you. Đây là một cái bảng thông số mà chúng ta có thể tham khảo khi chúng ta điều trị cái tình trạng mụn viêm ở trên vùng mặt. Thì với cái tình trạng mụn chúng ta đang điều trị lớp da thôi, cho nên lúc nào tôi cũng chỉ dừng lại ở mức độ là 1 cho đến 2 mm và với cái năng lượng thấp, và chắc chắn là mình sẽ sử dụng cái chế độ là cycle. Tuy nhiên là một vài case thì tôi sẽ sử dụng cái chế độ fix để mà mình có thể điều trị trên những cái mụn nang. Tuy nhiên bác sĩ mình nên có nhiều kinh nghiệm hơn để mà mình ứng dụng cái chế độ fix. Bởi vì sao? Bởi vì 3 mm chế độ fix thì nhiều khi là mình sẽ tác động là mình giảm mỡ rồi, trong khi là mình chỉ mong muốn là mình đạt được cái hiệu quả giảm mỡ tại những khu vực như là nòng cằm thôi. Thì thật sự là mình phải cân nhắc khi mà mình chọn cái độ sâu cũng như năng lượng điều trị và cái chế độ khi chúng ta thực hiện điều trị với Morpheus8. It's very important with regards to the photos. I don't mind if you take photos, but you have to promise me these will not be put on any social media. These are my own patients and they have given their consent for medical purposes only. It has happened to me now on 3 occasions that people have put these pictures as if it's their own work. I can assure you I go after them very, very strongly legally. So I don't mean to threaten. I'm not somebody to threaten, but I'm letting you know, as a colleague, I'm trusting you. Please do not post these photos on social media. We will find out and we will not take it easy. But I trust that this won't happen. This is a case after 3 sessions of Morpheus. And I'm just going to go through the slides to show you the results without commenting on them.
If you have any questions, you can ask me after, but the results speak for themselves. Ở đây là một case mà bị mụn và chúng ta thực hiện là 3 lần điều trị với Morpheus8 và chúng ta sẽ thấy được là cái hiệu quả. Thật ra mình nhìn cái hình ảnh là đã nói lên cái kết quả rồi. Thực ra có một cái vấn đề bác sĩ Fadi cũng muốn chia sẻ với đồng nghiệp bác sĩ ở đây, đó là những cái hình ảnh lâm sàng này thì các bác sĩ có thể chụp hình. Tuy nhiên là chúng ta sẽ không có được phép là mình sẽ chia sẻ những cái này lên trên những cái page mạng trên xã hội, bởi vì đây là những cái khách hàng thực tế ở tại phòng khám của bác sĩ và nó sẽ không có hay khi mà chúng ta chia sẻ những hình ảnh này một cách public. Thì cái này chỉ là tôi chia sẻ những kinh nghiệm của tôi trong quá trình điều trị, và trong trường hợp mà các quý bác sĩ mình có bất kỳ câu hỏi nào thì có thể đặt câu hỏi liên quan đến cái vấn đề điều trị cho bác sĩ Fadi ạ. It's very safe in dark skin. Rất là an toàn khi mà ngay cả mình điều trị trên cái làn da sậm màu. You can see not only improvement in the acne, but improvement in the structure of the face because she's very young. Okay, she doesn't need fillers and Botox. She doesn't need all that. She's very young. Her tissue is still attached. You just need to get rid of the disease and improve some collagen and elastin. You're not going to see this in, she's 22. You're not going to see this in 40s and 50-year-olds. But often, a couple of sessions of Morpheus is enough. Trên cái hình ảnh trước thì các anh chị có thể xem và mình có thể thấy được cái hiệu quả rất là rõ rệt của một cái case mà không chỉ là đạt được cái hiệu quả điều trị mụn mà còn đem lại hiệu quả điều trị trẻ hóa da, bởi vì trên những khách hàng mà trẻ thì cái tổ chức collagen của họ còn khá là tốt, cái chức năng da cũng rất là ok, cho nên là cái việc mà mình điều trị Morpheus8 thì mình còn có thể đem lại cái hiệu quả là trẻ hóa da, đem lại một cái hiệu quả rõ rệt hơn rất là nhiều, bởi vì khách hàng không cần filler hay Botox hay gì hết. I did radius in her as well in the same session. One radius during her second session. Trên case này thì bác sĩ Fadi có kết hợp với việc tiêm radius thì mình thấy là khách hàng này được cái hiệu quả rất là tuyệt vời khi mà kết hợp cùng với Morpheus8. Fitzpatrick 6, very dark patient, African population. We have a big African population in Palestine, in Jericho. They originate from Nigeria. Tôi cực kỳ tự tin khi mà can thiệp điều trị Morpheus8 ngay cả trên những làn da mà rất là sậm màu, thì mình sợ nhất là phản ứng là tăng testosterone. Tuy nhiên với Morpheus8 thì bác sĩ Fadi tự tin để mà kiểm soát những cái vấn đề tác dụng phụ cũng như là những cái rủi ro và mình hạn chế tối đa. This is more of an acne rosacea picture. Đây là một case mà bị tình trạng nhẵn mặt và mụn trước cái đỏ, thì mình cũng đạt được cái hiệu quả cực kỳ tốt sau khi mà mình kết hợp điều trị với Morpheus8. Một vài ca lâm sàng khác thì quý bác sĩ mình có thể tham khảo và theo dõi. For body as well, there's an extra mode. It's called burst. So we have fixed cycle, but we have burst. Burst means you can deliver 2 depths or 3 depths in the same shot. So you get a sequential heating of the vertical aspect of the tissue. Và trong cái công nghệ Morpheus8 dành cho vùng body thì có một cái chế độ rất đặc biệt chúng tôi gọi là chế độ burst. Thì ở đây ứng dụng một cái công nghệ gọi là công nghệ lưu hóa. Thì với công nghệ này thì nó sẽ gián tiếp tạo ra những cái phản ứng cộng hưởng từ những cái nguồn năng lượng, và từ đó là những cái trường năng lượng này nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng là tác động tại cái khu vực vùng cơ thể cực kỳ hiệu quả khi mà chúng ta ứng dụng cái Morpheus burst để mà điều trị vào cái khu vực mà chúng ta đang mong muốn cải thiện. Same principle, you can go up to 7 millimeters here to target very deep fat, and you can also go superficial to treat skin. Tương tự là chúng ta có thể đi rất là sâu từ 7 mm và có thể đi nông hơn là chúng ta tùy chỉnh là 6 mm thậm chí là 4 mm dưới da. So this is an example of more or less skin. She has some fat here as well. This is one session. You can see how a lot of the cellulitic tissue under her umbilicus has improved, and the hooding that she had is gone, and she's lost a lot of fat here from one session. Not bad. Đây là một cái case mà có được cái hiệu quả là rất là tuyệt vời chỉ sau một lần điều trị với Morpheus8 cho vùng cơ thể thôi. Thì khách hàng đó thì chúng tôi cũng thay vì điều trị ở vùng bụng dưới và vùng eo, thì mình có thể thấy được cái hiệu quả đó là giảm mỡ và tạo hình được cái vùng cơ thể rất là tốt. This is why Kim Kardashian loves it. Because, by the way, we did not pay Kim Kardashian for her advertisement. My friend Gavami was treating her, he told me the story.
was treating her in Los Angeles, and she was so happy with the results, she just took a photo of herself and talked about it. We did not pay her. She's not a paid ambassador. And my understanding is she had some loose skin after several bursts and liposuction technologies and stuff. And with Morpheus, now this is not her obviously, but you can see how much significant improvement in the excessive skin you can get without the need to cut. Very powerful. Đây là một cái trường hợp mà nó tạo ra một cái hiệu ứng viral trên cộng đồng mạng từ cái phần chia sẻ của Kim Kardashian. Thì tại vì cô được điều trị bởi một đồng nghiệp và một cái người bạn rất là thân của bác sĩ Fadi. Thì thực ra là trên những cái case, những trường hợp mà chúng ta gặp phải cái vấn đề tăng giảm cân quá là nhiều, quá là nhanh, hoặc là sau khi phẫu thuật hút mỡ thì mình gặp cái tình trạng là da nó thừa, nó chảy xệ nhiều, thì chỉ sau một lần điều trị Morpheus mình có thể điều trị trên tình trạng là trùng nhão da ở mức độ nghiêm trọng và mình đạt được một cái hiệu quả cải thiện rất là rõ rệt. This is one session with diluted radius red stretch marks. This is a patient in my own clinic who had some excessive skin. This is at around 3 weeks. You can still see the marks of the Morpheus. It's very normal. It takes about a month or so for them to clear up, but you can see the skin is gone and his tissue is tighter, and you see the hooding and the fat around the umbilicus, it's gone. So it's not perfect, but this is a very good result for one session. Hình ảnh trước thì bác sĩ Fadi cũng có kết hợp điều trị cùng với Radies để mà có thể cải thiện được tình trạng rạn da. Và trên case này thì mình thấy là cái hình ảnh sau điều trị, tại vì mình chụp cái hình ảnh này là mới sau có 3 tuần thôi, thì mình vẫn còn những cái vết hằn của cái đầu kim khi mà mình thực hiện điều trị bằng Morpheus8. Thì cái này là cái phản ứng rất là bình thường và thường nó sẽ mất độ khoảng 1 tháng. Tuy nhiên là mình quan sát về cái chu vi ở vòng eo thì khách hàng đạt được cái sự cải thiện cực kỳ khả quan chỉ sau cái lần điều trị đầu tiên. So we're going to bring up the Evolve now, or there's a different speech and then Evolve? Perfect. We have a little bit of time, Eva, for questions, or do we save that to the end? Save it to the end. So thank you so much for listening. Any questions at all, feel free to ask me. And if you want to speak privately after as well, more than welcome to. Thank you so much.